ăn con cặc visit rồi anh em ạ. Qua thì tôi mới hỏi anh em là cái cách khắc phục nó ra mỡ ở cái hai gối này, thì anh em bảo là bây giờ kiểm tra xem có nóng không. Thì hôm nay sờ thì mẹ thật với anh em là đéo sờ được, nóng vãi đái luôn. Thì mẹ hỏng việc rồi, phát này lại khổ lại mệt tôi rồi. Bây giờ đương chương trình khả năng là phải tháo ra để thay phớt. Tôi đang nghĩ khả năng là mẹ lại giống cái con sầu dung tôi lần trước rồi, khả năng ghẻ bi hoặc lòng trục rồi, nóng dã man luôn. Mỡ nó cứ chạy một lúc là mẹ nó loãng, nó chảy ra ngoài. Thì mấy anh em bán vòng bi không biết anh em nhau vào đây nhé, anh em báo giá đi, nó hợp lý thì để tôi báo với công ty. Nói chung là vòng bi thì là có 5-7 loại vòng, 5-7 hãng đấy, công cứ báo hết thôi để tôi báo với công ty để công xem tình hình là thay cái nào đấy. Mà cũng nổ luôn với anh em là tôi sẽ gửi một tí trong đấy nhá, anh em cứ yên tâm, không nhiều lắm, chắc khoảng tầm 30% là ok rồi, đúng không?